và các bạn đến với kênh Online 24 giờ TV. Chúc quý vị và các bạn có những phút giây thật tuyệt vời cùng với chúng tôi. Và đừng quên nhấn nút đăng ký kênh và chuông thông báo để cập nhật tin tức mỗi ngày. Và ngay bây giờ, xin mời quý vị và các bạn cùng đón xem tin tức trong ngày hôm nay. Tóc Tiên nhắn Hoàng Tulliver sẽ giữ lòng chung thủy với anh. Vợ chồng Tóc Tiên Hoàng Tulliver mong muốn những khách mời sẽ quẩy hết mình với hai vợ chồng trong ngày vui. Sau nghi lễ nhà thờ sáng 20 tháng 2, tối cùng ngày Tóc Tiên Hoàng Tulliver chính thức nên duyên vợ chồng trước sự chứng kiến của gia đình hai bên và 50 khách mời là những người thân thiết. Đám cưới có sự hiện diện của nhiều gương mặt nổi tiếng trong showbiz như vợ chồng Lưu Hương Giang, Hồ Hoài Anh, Subin Hoàng Sơn, Cường Seven, Emily, Ngọc Thảo, Mai Tiến Dũng, Slim V. Cô dâu Tóc Tiên xúc động nói lời cảm ơn ông xã. Sau khi thực hiện đầy đủ các nghi thức đám cưới, Tóc Tiên xúc động khi nói lời cảm ơn đến ông xã Hoàng Tulliver trước tất cả quan khách. Cảm ơn anh vì đã luôn yêu thương và thấu hiểu em mỗi ngày. Dù em là một cô gái cá tính, nhưng khi bên anh em thấy mình được yêu thương và được quan tâm, hứa sẽ giữ lòng chung thủy với anh. Vợ chồng Tóc Tiên gửi lời cảm ơn mọi người. Trước khi quan khách bước vào phần tiệc, vợ chồng Tóc Tiên Hoàng Tulliver gửi lời cảm ơn đến tất cả quan khách có mặt tại buổi tiệc, cho phép vợ chồng Tiên Hoàng Tulliver gửi lời cảm ơn tất cả người thân bạn bè đã lặn lội đường xá xa xôi lên đây tham dự đám cưới của cả hai đứa. Xin cảm ơn những người thân yêu đã từ Mỹ về đây chung vui với vợ chồng em. Đêm nay chúng ta phải chơi hết mình, quyết bùng nổ nơi đây. Hoàng Tulliver dành nhiều lời có cánh cho bà xã. Subin Hoàng Sơn, Emily xúc động trước những chia sẻ của dâu chú rể. Như vậy, sau gần 5 năm yêu nhau, cặp đôi Tóc Tiên Hoàng Tulliver chính thức nên duyên vợ chồng. Trước sự chúc phúc của tất cả mọi người, vì biết lại có thêm một cặp vợ chồng trai tài gái sắc.